quanh nó ngoài. Anh ơi. Nào, mình con con. Hả? Chắc thì chắc biết rồi chứ em mẹ. Chết rồi. Chị mua YouTube. Là mới YouTube ấy. Bà. Một quanh quanh nó ngoài. Quanh quanh. Quay cho anh ơi. Lớn nơi đây nè. Làm cha một lay một hộp. Đây. Một tới cho tao mua cái nổ.
Ngắn vậy trong luôn ấy. Nhưng ta mua là mua chứ. Không bối phải là nè đi dân đi nhà thằng mua. Vâng. Ta phải cùng với. Mua ra. Con mau rồi nè, cho anh thả mấy ảnh con cái nắm á. Cho luộc rác với to quá không bằng hơn cả. Lại ra một đi qua. Đây mới cái. Bên khâu mới thấy khâu được cho không nó câu. Cái này Tây khăn. mới chào váy chơi vậy? Sao mấy anh giờ lõm anh ăn thơm rồi đó. Tính gì? Tính pôn mà. Cho ăn pôn mà. Ba Cho món gì kìa. Ba mi lôi giò. nè ba nè mơ sợ con yêu sợ Cho, tên như nữa. nào bên con Hả? con được cắt đó con clay bể Ba mi nhập kìa. năm không Tôi có mí ba mi lôi không? Ba mí.
ai giờ làm á một con ta đi mình Ở cơ tinh con. chưa tầm muối bán Chứ piនឹងអ្នកណាបង cho đi បងដាក់បោះម៉ាក់ចូលមួយមកកូន តើឲ្យលុយកូនតិចនំ cái phải mình cam nuôi mà ai ទេ កាន់មកផ្លេច ឲ្យ giờ lôi đi nè បងឲ្យកระดาษជាប់ឲ្យឲ្យកระดาษ2000មកចាំខ្ញុំអាប់មកក៏បាន chơi ai cam vô làm ai cam một cái ដល់ទៅមុខវិញ luôn cho luôn men là quay cảnh o sọ nó không